Rồi Mia đứng che cam luôn rồi. Đó, mấy người thử nói cái tâm. Mọi người bây giờ thế nào đây? Rồi có thêm một cái hướng nào nữa? Bên đó thì... Dạ Sò Long với Minh Hà Nội nó chặn thầy lại cả nhà. Nó chặn thầy lại chứ không phải thầy nói chuyện đâu. Nó đứng đó nó chặn thầy lại, nó nói chuyện mà. Thêm một người nữa. 4 người. Bốn đứa YouTuber kia chúng em không có tới nha cả nhà. Tới là sẽ gây ồn ào. Vì thế chúng em không tới đấy. Minh Hà Nội đúng rồi. Tôi cầm điện thoại là ấn vào lắm tháng. Nói chung là cái này là trách nhiệm của tình nguyện viên nha anh em. Chúng em không có tới đó được cả nhà. Có đến thì tình nguyện đến chứ chúng em không có đến được. Đến là gây ồn ào cả nhà. Đúng rồi, thầy thôi để cho thầy nói cả nhà. Kệ tụi nó.